Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Nam Loan Channel. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài đặt driver mạng Internet, mạng Wi-Fi cho tất cả các dòng máy chỉ với phần mềm 3D Chip. Ưu điểm của phần mềm này là máy của bạn không cần có mạng, bạn cũng có thể cập nhật được các cái driver mạng mới nhất cho máy của bạn. Tức là khi bạn vừa mới cài Windows xong, nếu máy của bạn không tự động cập nhật các driver mạng và không có mạng, bạn cũng có thể sử dụng cái phần mềm này để cài đặt driver mạng. Nếu máy các bạn muốn cài không có kết nối mạng hoặc chưa có kết nối mạng thì bạn hãy sang một máy tính khác để tải phần mềm 3DP Net về, sau đó copy sang cái máy mà các bạn muốn cài driver các mạng để chúng ta tiến hành cài đặt. Để cài đặt phần mềm này, đầu tiên các bạn truy cập vào trang web 3dchip.com. Link của trang web mình đã để ở phần mô tả của video. Các bạn có thể đánh trực tiếp 3dchip.com vào thanh địa chỉ hoặc vào phần mô tả của video của mình để xem đường link. Sau khi vào được trang 3dchip.com, các bạn bấm vào phần 3DP Net. Các bạn sẽ được chuyển hướng đến trang download của cái phần mềm 3D Chip. Thì ưu điểm của cái phần mềm này là nhận diện các mạng một cách tự động. Ngoài ra còn cung cấp những driver mạng mới nhất, tích hợp nhất, và nó hỗ trợ cài đặt offline. Các bạn lưu ý nhé, hỗ trợ cài đặt offline khi không có mạng. Tại đây thì có các cái phiên bản dành cho Windows 7, Windows 8.1, Windows 10, Windows Server hoặc các cái loại Windows cũ hơn như Windows XP, Windows Vista và Server 2003 đến 2008. Thì ở đây mình đang dùng Windows 10, mình sẽ chọn vào cái mục download dành cho Windows 10 đây. Sau đó chọn nơi lưu, mình sẽ lưu vào thư mục download. Sau đó bấm save. Chờ một lát để quá trình tải về hoàn tất. Sau khi quá trình tải về thì phần mềm của mình đã được lưu ở trong thư mục download. Mình sẽ tiến hành chạy phần mềm với quyền admin. Các bạn kích chuột phải vào phần mềm và chọn Run as Admin Starter. Một cửa sổ User Account Control hiện lên thì các bạn bấm Yes. Sau đó bấm OK để giải nén cái file cài đặt. Chờ một lát để quá trình giải nén được tiến hành. Sau khi quá trình giải nén hoàn tất thì giao diện phần mềm sẽ được mở lên và phần mềm sẽ tự động tìm các cái loại card mạng phù hợp với máy của bạn. Ví dụ như máy của mình đang dùng là Intel 82579 GB thì các bạn sẽ bấm vào dấu cộng hoặc bấm vào khu vực bất kỳ ở phần tên card mạng này để chạy trình cài đặt. Một cửa sổ hiện lên, các bạn bấm Next để tiến hành. Sau đó nếu như card mạng mới nhất đã được cài đặt thì nó sẽ hiển thị cho các bạn xong và sau đó các bạn bấm Finish. Sau khi cài đặt thành công, các bạn có thể kích chuột phải vào Zip PC. Sau đó chọn Manager để mở Driver Manager của các bạn lên. Sau đó các bạn bấm vào Driver Manager. Tại cái mục Network Adapter các bạn mở rộng ra, các bạn sẽ thấy Driver 82579 đã được cài đặt và lúc này các bạn đã có thể kết nối mạng một cách bình thường. Như vậy, mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách cài đặt các mạng cho tất cả các cái dòng máy tính, từ máy cây, laptop và các cái loại máy sử dụng hệ điều hành Windows. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh để nhận được video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.